Chứng khoán thật dễ. Bảng cân đối kế toán là gì? Bạn có biết báo cáo tài chính là một trong những yếu tố cơ bản giúp bạn định giá cổ phiếu hay tìm ra một công ty tốt không? Báo cáo tài chính của công ty bao gồm 3 loại báo cáo khác nhau, đó là bảng cân đối kế toán, báo cáo kết quả kinh doanh, báo cáo lưu chuyển tiền tệ. Trong bài hôm nay, chúng ta hãy tìm hiểu về bảng cân đối kế toán. Hiểu một cách đơn giản, bảng cân đối kế toán là báo cáo phản ánh toàn bộ giá trị các tài sản hiện có của doanh nghiệp và nguồn vốn để hình thành lên các tài sản đó tại một thời điểm nhất định. Bảng cân đối kế toán được chia làm 2 phần, phần tài sản và phần nguồn vốn. Nguyên tắc của bảng cân đối kế toán: tổng tài sản bằng tổng nợ cộng tổng vốn chủ sở hữu. Trước tiên, bạn hãy quan tâm đến phần nguồn vốn. Nguồn vốn được hình thành từ vốn chủ sở hữu và nợ phải trả. Để hiểu chi tiết, chúng ta đến với ví dụ sau. Khi Nguyễn Hà thành lập công ty NH Coffee, anh ấy huy động được 100 tỷ từ người thân, bạn bè. Anh ấy dự định sẽ phải đầu tư vào các hạng mục sau: thuê nhà xưởng trong 20 năm, mua máy móc thiết bị, mua nguyên vật liệu ban đầu để sản xuất, thuê nhân viên và nhiều chi phí phát sinh hàng tháng khác như lương nhân viên, chi phí điện nước, vận chuyển hàng hóa. Do tình hình tài chính còn hạn chế, anh ấy quyết định vay thêm ngân hàng 20 tỷ và mua trả sau một phần nguyên liệu. Trong bảng cân đối kế toán, số tiền 100 tỷ vốn góp Nguyễn Hà có ban đầu là vốn chủ sở hữu. Vốn chủ sở hữu có thể được hình thành từ vốn của cổ đông góp tiền vào và cũng có thể là từ phần lợi nhuận sau thuế mà công ty chưa chia cho các cổ đông. Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối là điểm quan trọng mà bạn nên lưu ý khi đọc bảng cân đối kế toán, bởi mức lợi nhuận này thể hiện rõ nhất về tình hình doanh thu của doanh nghiệp. Toàn bộ số tiền mà Nguyễn Hà phải trả bao gồm khoản vay ngân hàng 20 tỷ, khoản trả sau cho nhà cung cấp nguyên vật liệu hay bất kỳ khoản tiền nhận trước của người mua nhưng chưa giao hàng đều được gọi là nợ. Nợ bao gồm nợ ngắn hạn và nợ dài hạn. Nợ ngắn hạn là những khoản nợ có thời hạn phải trả không quá 12 tháng. Nợ dài hạn là các khoản nợ kéo dài hơn 1 năm tài chính. Nợ giống như là quả bom nổ chậm nếu công ty không kiểm soát tốt. Nhưng ngược lại, nợ cũng có thể là đòn bẩy nếu công ty biết tận dụng được những lợi thế của nó. Bạn cần lưu ý, nếu số dư nợ vay tăng quá nhanh, có thể khiến rủi ro và áp lực tài chính tăng lên trong tương lai. Tất nhiên, nhiều doanh nghiệp lớn như Hòa Phát, Masan có số dư nợ vay tăng nhanh để đầu tư mở rộng sản xuất là tín hiệu tốt khi hiệu quả đầu tư đạt mức cao. Tuy nhiên, nếu số dư nợ vay tăng liên tục qua nhiều năm, có thể tiềm ẩn rất nhiều rủi ro. Phần thứ hai trong bảng cân đối kế toán mà chúng ta cần xem xét là tài sản. Khi nhìn vào phần này, bạn sẽ biết được rằng doanh nghiệp dùng nguồn vốn để hình thành nên những loại tài sản nào. Quay lại ví dụ vừa rồi, từ nguồn vốn hình thành bằng cách huy động vốn và vay ngân hàng, Nguyễn Hà sử dụng để đầu tư sản xuất. Lúc này, tổng tài sản của NH Coffee được thể hiện bằng rất nhiều hình thức khác nhau: tiền, nhà xưởng, máy móc, trang thiết bị. Trên bảng cân đối kế toán sẽ bao gồm 2 loại: tài sản ngắn hạn và tài sản dài hạn. Tài sản dài hạn là những tài sản có khả năng chuyển đổi thành tiền mặt trong thời gian lớn hơn 1 năm, ví dụ như khoản đầu tư để xây dựng cơ bản là nhà xưởng, tiền thuê nhà trả trước 20 năm, máy móc kinh doanh có thời gian sử dụng dài, hay là các khoản phải thu có kỳ hạn trên 1 năm. Tài sản ngắn hạn là những tài sản có khả năng chuyển đổi sang tiền mặt trong vòng 1 năm, ví dụ như tiền gửi ngân hàng, các khoản đầu tư ngắn hạn, nguyên vật liệu hàng tồn kho phục vụ nhu cầu sản xuất kinh doanh, hay là những trang thiết bị dụng cụ có thời hạn sử dụng dưới 1 năm. Và cuối cùng là khoản phải thu. Phải thu là các khoản nợ của khách hàng đối với công ty, hay nói cách khác là khoản mà khách hàng mua sản phẩm của công ty nhưng chưa trả tiền hàng. Ở phần tài sản, bạn nên lưu ý đến khoản phải thu. Nếu số dư phải thu tăng quá nhanh, đặc biệt là nhanh hơn quá nhiều so với doanh thu, là dấu hiệu doanh nghiệp đang không nhận được tiền từ việc bán hàng hóa sản phẩm. Như vậy, khi nhìn vào bảng cân đối kế toán, bạn có thể hiểu được rằng tài sản của doanh nghiệp này đến từ đâu, tài sản này có chất lượng hay không, và từ đó bạn sẽ đánh giá được sức khỏe của doanh nghiệp đó. Và đó là những kiến thức cơ bản nhất về bảng cân đối kế toán.